May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cam lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Những năm 1954 đến năm 1956, thầy Nhất Hạnh, vị giáo thọ trẻ mang đầy nhiệt huyết và trí tuệ bát nhã, mong muốn phụng sự đất nước, phụng sự dân tộc, phụng sự đạo Pháp. Thầy mạnh mẽ với tinh thần vô úy để kêu gọi giáo hội và các bậc tôn túc trưởng thượng lớn hãy để đạo Phật đóng góp cho hòa bình dân tộc, đóng góp đem hạnh phúc đến cho người dân Việt Nam bằng các phương pháp và giáo lý khoa học của đạo Phật. Nếu muốn đạo Phật đúng thực chất là đạo Phật thì phải để đạo Phật thường xuyên hiện đại hóa. Hiện đại hóa để bản chất đạo Phật được duy trì, phát triển, lưu lộ và thấm sâu vào mọi hình thái của sự sống. Cuộc cách mạng muốn làm mới đạo Phật, muốn các tăng ni phải được nâng cao trình độ kiến thức, được đến các trường đại học để học Anh ngữ, học văn học, nghệ thuật, học lịch sử để có kiến thức. Trí tuệ khai mở tinh hoa đạo Phật của một vị tăng sĩ mới hơn 30 tuổi đã làm các vị tôn túc lớn trong giáo hội nổi giận. Vị giáo thọ trẻ Thích Nhất Hạnh nắm trong tay nhiều tờ báo của Phật giáo, đã có hàng loạt các bài báo với lý luận sắc bén, mạnh mẽ, kêu gọi giáo hội phải hiện đại hóa đạo Phật, phải đưa đạo Phật đi vào cuộc đời. Đạo Phật không phải chỉ để ngồi trong chùa tụng kinh, gõ mõ, để cúng kiến, cầu an, cầu siêu, mà các tăng ni phải đi vào đời sống xã hội để giúp người dân bớt khổ đau, để kêu gọi hòa bình, để xây dựng đời sống mới ở nông thôn. Trong khóa tu mùa hè năm 2002, tại thiền đường Cam Lộ, xóm Hạ, làng Mai Pháp, bài pháp thoại của thiền sư Thích Nhất Hạnh nói ngày 4 tháng 7 đã kể lại câu chuyện của những năm 1950, 1960 với những hoài bão, khát vọng làm mới đạo Phật của thiền sư khi đó. Một vị giáo thọ trẻ đầy nhiệt huyết và vấp phải những trở ngại, thử thách của những tư tưởng bảo thủ trong giáo hội ra sao. Tâm lý của các học tăng và học ni rất là dao động. Hồi đó tại miền Nam mình đã có Phật học đường Ấn Quang, tức là nơi đào tạo ra các vị xuất gia. Tinh thần của học tăng rất là dao động và không biết rằng tương lai của đạo Phật như thế nào, tương lai của đất nước như thế nào. Miền Bắc á, thì được hướng dẫn bởi chủ nghĩa
Marxist ở miền Nam á, gọi là miền Nam tự do. Ở đó ban giám đốc của Phật học đường Nam Việt, trong đó có Hòa thượng Thiện Hòa. Tôi nghĩ tới cái chuyện cải cách cái chương trình tu học ở trong Phật học viện. Hình như các thầy lớn không có đủ sức trấn an cái tâm trạng của người trẻ, cho nên đã chịu để cho thầy Nhất Hạnh nắm lấy cái tình trạng và mở ra một cuộc thay đổi về chương trình học cũng như tu, để mong rằng có thể đáp ứng lại được những cái nhu cầu mới của xã hội và cho người học tăng một cái hướng đi để cho họ khỏi phải chấn động. Hồi đó có những cái tờ báo hàng ngày, có một tờ báo hàng ngày tên là tờ Tự Do. Hồi đó thì thầy ở chùa Ấn Quang là một vị giáo thọ còn trẻ, nhưng mà được học tăng rất thương, tại vì rất gần gũi họ, hiểu được họ. Trên nhật báo Tự Do mỗi ngày có một bài của thầy viết, đó là năm 1954 và đăng trang đầu. Ngày nào cũng có một bài viết như vậy liên tiếp trong 12 ngày, và dưới cái chủ đề là đạo Phật qua nhận thức mới, và bài nào cũng đăng trang đầu và báo bán rất là chạy. Người nào cũng mua báo Tự Do để đọc, để thử xem rằng đạo Phật có thể có cái khả năng soi đường chỉ lối cho mình trong một cái thời đại mà tâm tư người ta không có được ổn định. Và cái tư trào gọi là đạo Phật đi vào cuộc đời, Engage Buddhism, nó được biểu hiện một cách rất là rõ rệt trong cái loạt bài đó, nó đăng trên báo Dân Chủ. Sau này Hội Phật học Nam Việt đã in lại những cái bài đó trên báo Dân Chủ thành một tập gọi là Đạo Phật qua nhận thức mới, và cái tên là Giáo sư Thạc Đức, không có cái tên Nhất Hạnh, cái tên Giáo sư Thạc Đức. Giáo sư mới có 28 tuổi. Chương trình của Phật học viện được thay đổi và học tăng được học khoa học, sinh ngữ, được học triết học. Đó là một cái sự mơ tưởng, đó là một cái điều mơ tưởng đã lâu, mà nhờ cái thời thế thành ra cái mơ tưởng đó nó trở thành một sự thật. Tại trước đó là các thầy lớn không có chịu cải tổ, không có chịu làm reformation. Và cái sự cải tổ cái chương trình học và tu ở trong Phật học đường Nam Việt đã tạo ra cái sự hứng khởi cho học tăng và học ni, không những ở trong miền Nam mà ở các tỉnh miền Trung. Các thầy trẻ, các sư cô, các sư chú thường họp nhau lại để mà pháp đàm về cái tương lai của mình và tương lai của đạo Bụt. Và trong những cái buổi họp lớn như vậy, họ mời được Hòa thượng Tịnh Khiết, sau này sẽ là Đức Tăng Thống, tới tham dự. Hồi đó Ngài làm hội chủ Tổng hội Phật giáo Việt Nam, và Ngài tới ngồi đó để chứng minh cho các học tăng, các học ni bàn thảo về cái đường hướng của Phật pháp tương lai. Hồi đó các thầy, các sư chú, các sư cô có ra một cái tờ báo nội sang của học tăng, và có thành lập một cái tổ chức gọi là Ban Liên lạc Văn hóa Học tăng và học ni. Tờ báo đó tên là Sen hái đầu mùa, tức là những cái đóa sen đầu mùa được hái. Cái đề tài đó là đề tài do thầy đề nghị. Hiện bây giờ ở đạo tràng Bái Thôn mình có một vài số sen hái đầu mùa, trong đó toàn là các thanh niên học tăng và học ni viết bài mà thôi, từ 54, 55, 56 cho tới 62. Và cũng từ đó trở đi thầy viết một loạt bài nói về đạo Bụt đi vào cuộc đời, là một dấn thân, tức là cái thứ đạo Phật có thể tham dự được vào
những cái sinh hoạt của xã hội, nghĩa là trong các lĩnh vực giáo dục, y tế, văn hóa, chính trị và kinh tế. Sau này năm 1964 thì có một cuốn sách ra tên là Đạo Phật đi vào cuộc đời. Và trong đó có nhiều bài nói về sự có mặt trong các lĩnh vực của đời sống xã hội, Đạo Phật trong lĩnh vực kinh tế, Đạo Phật trong lĩnh vực giáo dục, Đạo Phật trong lĩnh vực văn hóa, rất là rõ ràng, rất là tường tận. Nhà xuất bản Lá Bối được thiết lập năm 1964 và nhà xuất bản Lá Bối đã in ngay sách Đạo Phật đi vào cuộc đời. Rồi sau Đạo Phật đi vào cuộc đời thì Đạo Phật hiện đại hóa. Hiện đại hóa tức là Đạo Phật của ngày hôm nay. Trước đó đã có Đạo Phật ngày nay và sau đó sẽ có một cuốn sách gọi là Đạo Phật ngày mai. Chưa có Đạo Phật ngày mốt, nhưng mà có Đạo Phật ngày nay và Đạo Phật ngày mai. Vì vậy cho nên có thể nói rằng là cái mà Tây Phương gọi là Engage Buddhism nó phát sinh từ Việt Nam. Tại vì Tây Phương họ cũng đã nói nhiều tới Đạo Phật dấn thân. Ở bên Mỹ có một tổ chức gọi là The Buddhist Peace Fellowship, cũng phát sinh ra được, cũng được ra đời trong cái tinh thần Đạo Phật nhập thế, Đạo Phật dấn thân. Vậy hiện bây giờ Trung Quốc người ta cũng nói tới Đạo Phật dấn thân, và cái danh từ bên Trung Quốc dùng là nhân gian Phật giáo. Nhân gian Phật giáo tức là the Buddhism in the world, not in the monasteries alone. Nhân gian Phật giáo tức là đạo Bụt ở trong cuộc đời, Đạo Phật đi vào cuộc đời. Người ta cần đạo Bụt ở trong nhà tù, người ta cần đạo Bụt ở trong nhà thương, người ta cần đạo Bụt ở trong giới cảnh sát, người ta cần đạo Bụt ở trong quân đội, người ta cần đạo Bụt ở trong trường học. Muốn cho đạo Bụt thực sự đi vào đời thì mình phải giúp cho đạo Bụt vượt khỏi cái ranh giới tôn giáo. Tại vì đạo Bụt không phải chỉ là một tôn giáo, đạo Bụt là một cái nghệ thuật sống. Vì vậy cho nên trong những năm gần đây, đạo tràng Mai Thôn có vận động và yểm trợ sự thành lập của những cái trung tâm thực tập chánh niệm, Mindfulness Practice Centers ở khắp nơi trên thế giới. Những cái trung tâm thực tập chánh niệm đó không phải là những ngôi chùa. Ở đó người ta thực tập chánh niệm, tức là ngồi chánh niệm, đi chánh niệm, đứng chánh niệm, nói chuyện chánh niệm, ăn cơm chánh niệm. Nhưng mà không có cần phải thờ Phật, không phải đốt nhang, không phải lạy, để cho những người không phải là Phật tử họ tới, họ cảm thấy thoải mái. Tiếng Anh gọi là non-sectarian, tức là không có theo một cái, không có cái màu sắc tôn giáo. Cái danh từ đạo Phật đi vào cuộc đời nó có tới 6 chữ. Mình có thể dùng chữ đạo Bụt dấn thân, đạo Bụt nhập thế, nhưng mà đạo Phật đi vào cuộc đời nó rất là dễ hiểu. Cái tinh thần đó nó có ngay ở trong cái truyền thống Phật Pháp tại thế gian, bất ly thế gian giác. Nghĩa là đạo Bụt ở trong cuộc đời không có tách rời ra cuộc đời mà có sự giác ngộ. Cái sự giác ngộ mà đạo Bụt đạt được là nó tới từ trong cuộc đời. Bất ly thế gian giác, tức là cái sự giác ngộ đó nó là một sự giác ngộ không có lìa thế gian. Để có một cái câu nữa là Phật Pháp thì thế gian Pháp, tức là những cái Pháp thế gian đều trở thành những Pháp Phật Pháp cả. Và như vậy Phật Pháp nó có nghĩa là Phật Pháp được làm nên bởi những yếu tố không phải Phật Pháp. Buddhism is made of non-Buddhist elements. Câu đó mình thường hay nói tại Tây Phương, và câu đó không phải là một câu mới, câu đó là một câu cũ rích ở trong kinh điển. Phật Pháp nhất thiết thế gian Pháp, tức thì Phật Pháp. Tất cả các Pháp thế gian đều có thể trở thành Phật Pháp hết. Như là ăn cơm có thể trở thành Phật Pháp, uống nước có thể trở thành Phật Pháp, đi, đứng, nằm, ngồi, làm việc đều trở thành Phật Pháp hết. Nếu mình biết cách
thì tất cả những sinh hoạt của thế gian đều trở thành ra những cái sự hành đạo hết. Ở đời họ cũng ăn cơm, thì trong chùa mình cũng ăn cơm. Nhưng mà mình ăn cơm như thế nào để có chánh niệm, có tuệ giác, có từ bi? Thì ăn cơm là một cái pháp thế gian, nó trở thành ra một cái Phật pháp. Ở ngoài họ cũng đi tới đi lui, ở trong chùa mình cũng có đi tới đi lui. Nhưng mình đi tới đi lui như thế nào để có an lạc, có thảnh thơi, có vững chãi? Thì cái đi tới đi lui là một pháp thế gian, nó trở thành ra một cái Phật pháp. Nó trở thành là thiền đi. Bên kia ăn trở thành là thiền ăn. Đó là cái ý nghĩa của đạo Phật đi vào cuộc đời. Như Thầy đã viết trong cuốn Đạo Phật Hiện Đại Hóa, là bất cứ sự thay đổi hay sáng tạo nào cũng hàm chứa những đớn đau của thời kỳ sinh nở. Chúng ta đã đi từ thất vọng này sang thất vọng khác trong niềm ước ao tìm một lối thoát cho chúng ta, cho thế hệ những người trẻ tuổi muốn đem lý tưởng đạo Phật làm đẹp cho cuộc đời. Chúng ta đau khổ vì tình trạng chính trị của đất nước. Chúng ta lại còn đau khổ vì tình trạng của đạo Phật. Hồi ấy, chúng ta đã nói tới vấn đề hiện đại hóa đạo Phật. Hồi ấy, chúng ta đã cố gắng mọi cách gây ý thức về một nền Phật giáo dân tộc để mong phục hồi sinh lực dân tộc trong ước vọng xây dựng xứ sở. Từ cuối năm 1956, sức khỏe của Thầy suy giảm. Trong cuốn sách Nẻo về của Ý của Thiền sư Thích Nhất Hạnh có viết: sau một thời gian ốm đau tưởng chết, tôi rút về nằm ở ngôi chùa nhỏ bé và an tĩnh ở Bờ Lao. Chùa Phước Huệ lúc đó do thầy Đường Hạnh, một trong ba sư chú Phùng Xuân Nhất Hạnh, Đức Trạm Chánh Hạnh và Tâm Cát Đường Hạnh đã nắm tay nhau rời Huế vào Sài Gòn, mang theo chí nguyện lớn từ năm 1949. Nay tiếp tục gặp nhau trên con đường tu tập phụng sự đạo Pháp. Giữa những đồi chè xanh tốt, thầy Nhất Hạnh đã cất một cái am nhỏ, mái lá vách đất. Từ con đường phía dưới lên, thầy treo một miếng gỗ nhỏ với hàng chữ viết tay: Phương Bối Am. Một số học tăng từ chùa Ấn Quang như Trí Không, Long Nguyệt, Như Trạm xin theo thầy và thành lập một tăng thân nhỏ để sinh hoạt tu tập. Trong thời gian này, mặc dù thầy đang bị bệnh nặng, thầy vẫn tiếp tục truyền dạy về lịch sử tư tưởng Phật giáo. Thầy muốn tạo cảm hứng cho những người xuất gia trẻ, phát triển trí tò mò để tự nghiên cứu, tìm tòi học hỏi, mà không chỉ học để thi cử, đỗ đạt và lấy những mảnh bằng. Thầy muốn mỗi người xuất gia biết cách nuôi lớn cái thấy sáng tỏ nơi chính mình, mà không đơn thuần chỉ tin tưởng một cách mù quáng và cố chấp vào bất kỳ một học thuyết nào, kể cả học thuyết Phật giáo. Từ tháng 9 năm 1956 đến tháng 4 năm 1959, thầy Nhất Hạnh làm chủ bút cho tờ báo Phật giáo Việt Nam. Bằng nhiệt huyết và chí hướng quyết tâm làm mới đạo Phật để giúp đời của mình, thầy Nhất Hạnh đã viết nhiều bài báo gây ý thức về một nền Phật giáo dân tộc với những đề nghị táo bạo chưa ai từng làm. Thầy đề nghị các chùa chỉ thờ tổ Tỳ Ni Đa Lưu Chi thay vì thờ tổ Bồ Đề Đạt Ma. Thầy xiển dương giáo lý duy thức và thiền Việt Nam, đặc biệt là thiền của Trúc Lâm do Phật Hoàng Trần Nhân Tông sáng lập nên. Thầy cũng dồn hết tâm lực kêu gọi đoàn thể Phật giáo trong cả nước đi đến thống nhất thật sự để phát huy sức mạnh và cùng nắm tay nhau xây dựng hòa bình cho đất nước. Dĩ nhiên, các bậc hòa thượng lớn của 6 tông phái khác nhau
đã chống đối gay gắt trong các kỳ đại hội lần thứ 3 năm 1957 và lần thứ 4 năm 1959. Tổng hội Phật giáo Việt Nam vẫn không thống nhất được 6 đoàn thể, và họ đã quyết định không yểm trợ tài chính cho tờ báo Phật giáo Việt Nam do thầy Nhất Hạnh, một tu sĩ trẻ ngoài 30 tuổi, làm chủ bút nữa. Cả báo và Nguyệt Sang Phật giáo Việt Nam đều bị đình bản. Những nhà lãnh đạo Phật giáo lúc bấy giờ đã nói: ai lại tờ báo của Tổng hội mà đi dạy Tổng hội về vấn đề thống nhất bao giờ? Trong lúc vị giáo thọ trẻ đầy nhiệt huyết đang muốn đem hết tài năng và trí tuệ để phụng sự đạo Pháp, phụng sự đạo Phật, nhưng không được lãnh đạo giáo hội ủng hộ, ngăn cản, dẫn đến tuyệt vọng, đau bệnh, loay hoay tìm kiếm đường đi mới, thì thầy Nhất Hạnh được chương trình Fulbright Fellowship cấp học bổng sang Hoa Kỳ học ngành tôn giáo tỷ giáo tại chủng viện thần học của trường đại học Princeton ở tiểu bang New Jersey, một ngôi trường rất tĩnh lặng. Tại Princeton, thầy ở tại Brown Hall trong khuôn viên của viện thần học. Thầy được nghe các vị triết gia và các nhà thần học danh tiếng trên khắp thế giới đến giảng diễn như Jacques Maritain, một nhà thần học hàng đầu của Pháp. Thầy còn theo học một lớp lịch sử Phật giáo Trung Hoa của giáo sư Kenneth Chan, nhà nghiên cứu Phật giáo Trung Hoa. Tại đây, thầy không còn phải đối phó với những khó khăn, bận rộn. Thầy có nhiều thời gian để thực tập thiền hành trong khuôn viên của trường. Chính tại Princeton, lần đầu tiên trong đời thầy đã tiếp xúc sâu sắc sự sống mầu nhiệm trong phút giây hiện tại. Thầy đã bám lấy hơi thở và bước chân thiền hành để tiếp xúc sâu sắc với sự sống mầu nhiệm, từ cảnh tượng đất trời chuyển mùa, từ thu sang đông, từ đông sang xuân. Lần đầu tiên trong đời, thầy cảm nhận sâu sắc những chiếc lá vàng rơi phủ khắp mặt đất. Thấy tuyết rơi trắng xóa giữa đất trời. Thấy được mùa tuôn dậy của sự sống với cảnh tượng những cành mọc lan khô cằn, trụi lá, bỗng nhiên cả trăm, cả ngàn chồi lá và nụ hoa đâm chồi nở rộ. Thầy đã thực chứng được thế nào là sự nhiệm màu của tuệ giác hiện pháp lạc trú, của tuệ giác vô nguyện cũng là vô tác. Thầy nhận ra là không cần chạy theo những kế hoạch, dự án trong tương lai, dù là dự án đi tìm Phật quả. Phật quả có mặt mầu nhiệm trong phút giây hiện tại. Nhờ tiếp xúc sâu sắc với thiên nhiên, với sự sống, mà thầy đã tiếp xúc được một cách sâu sắc với chính thân thể và tâm hồn thầy. Thầy đã tự chữa trị được chứng trầm cảm và mất ngủ của mình. Sức khỏe của thầy được phục hồi một cách mau chóng. Theo chương trình liên kết giữa hai trường đại học Princeton và Columbia, thầy Nhất Hạnh ở lại Hoa Kỳ thêm 1 năm để tiếp tục nghiên cứu tại chủng viện thần học trực thuộc Đại học Columbia. Ở đó, thầy có cơ hội được làm quen với tư tưởng của các nhà thần học hiện đại như Karl Barth, Paul Tillich, Martin Buber. Thầy cũng đã tận dụng kho tư liệu về đạo Bụt rất giàu có, được lưu giữ tại Thư viện Butler, và thầy cũng còn học thêm tiếng Phạn. Giữa tháng 12 năm 1963, một điện tín của Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ mời thầy Nhất Hạnh trở về Việt Nam. Ngày hôm sau, thầy lại nhận thêm 2 điện tín nữa từ Ủy ban Liên phái Bảo vệ Phật giáo và từ Tổng hội Phật giáo Việt Nam. Còn đang phân vân, chưa biết nên trở về hay không sau những hắt hủi trước đó, thì chiều ngày 21 tháng 12, thầy nhận được một lá thư của thầy Trí Quang với nội dung: Tôi kiệt sức quá rồi.
nhất là về phương diện sức khỏe. Còn về phương diện khả năng thì tôi thấy tôi đã cằn cỗi và hẹp hòi quá, đặt tin tưởng cả vào nhất hạnh. Ngày cuối năm, thầy lại nhận tiếp thư từ Phật học viện Nha Trang, cũng mời thầy về. Trong lúc chưa chính thức nhận lời trở về, thầy lại nhận được một bức điện tín từ hãng máy bay Pan Am, báo rằng vé máy bay của thầy đã được mua sẵn từ Sài Gòn và đang chờ thầy tại sân bay. Từ năm 1960, thầy đã quyết đoạn tuyệt với những rắc rối, đố kỵ, hẹp hòi của tổ chức Phật giáo để chuyên tâm vào việc nghiên cứu, sáng tác và thiền tập. Nhưng đêm đó, đêm cuối năm 1963, tiếng gọi của Phương Bối Am, của các bạn trẻ ở quê nhà đã làm thầy mất ngủ. Thầy thấy không thể nào từ chối lá thư của thầy Trí Quang. Thầy lại hy vọng mình có thể trở về để giúp được gì đó cho đất nước có hòa bình, cho dân mình bớt khổ, cho công cuộc đưa đạo Phật vào cuộc sống, hiện đại hóa Phật giáo cho quê hương. Thầy lại thốt lên rằng người ta phụ mình nhưng mình vẫn cứ thương, đó là giáo pháp của đạo Phật. Và bài thơ Xin cúi đầu đưa về ra đời. Đây hai bàn tay tôi xin trả về cho em, thành khẩn nguyện cầu xin đừng nghiền nát. Tôi đã trở về như một kẻ đầu hàng ngoan ngoãn, dù muôn khổ đau lòng không oán thán, bởi vì dưới ngôi sao em tôi đã sinh ra. Bởi vì em tôi mới sinh ra để vạn kiếp làm người trai khờ dại. Đây hai bàn tay tôi xin cúi đầu đưa về. Em nhìn xem những vết thương ngày xưa vẫn chưa lành dấu máu. 10 ngón đơn sơ hồn em xin đậu, như những giọt sương ngời đậu ngọn cỏ rung rinh. Đây hai bàn tay xưa băng bó vẫn chưa lành, tôi mang về trả lại, thành khẩn nguyện cầu xin đừng nghiền nát.